Chào mọi người, đây là cái máy laptop Asus X45C. Đây mình tháo pin, mở cái khóa bên ngay màu đỏ đó, ngay cái nút bật ra gạt vô ha, có cái móc khóa trên ký hiệu á, rồi gỡ và kéo xuống, đẩy ra là kéo xuống. Này nói máy này còn nguyên tem nha, chưa tháo lần nào hết. Rồi mình sẽ tháo ra, mình thay cái bàn phím thôi. Cái này X45C VXG78 ha. Thì tháo phím này cũng không có khó khăn gì, mình cầm cái nhíp nha, một cái mũi dao hoặc cái nhíp, cái nào cũng được hết. Mong mẫu là mình bẫy cái nút nó lòi ra phía trong á, nó đẩy ra, mình bẫy ra hết thì mình sẽ lấy được một phím ra và hay. Thì cái máy này hiện tại thì giá nó khoảng cỡ tầm khoảng 2,5 triệu 3 triệu gì đó thôi. Nếu mà dòng con 2 thì tầm khoảng 1,8 triệu đến 2,5 triệu. Còn i3 khoảng giá nó khoảng 2,5 triệu đến 4 triệu, tùy theo cái máy đẹp xấu ha, mà không tới đâu, tầm khoảng 3,5 triệu là dữ dằn lắm rồi. RAM thì nó còn 2GB thôi, ổ cứng thì nó là 500GB hoặc là 320GB. Đây mình sẽ gỡ một cái máy này ra, gỡ hết ra để các bạn xem về cái cấu hình và thiết kế phía bên trong ha, cấu tạo luôn. Rồi sẽ gỡ những con ốc. Thì tháo phía dưới ổ cứng này, nằm này thì mình tháo hai con ốc hai bên thôi là mình sẽ lấy được cái RAM này, cái ổ cứng nè, cái wifi nè, đó, nó có ba thiết bị nằm phía này. RAM này là RAM dán trên 4 chip, RAM dán 4 chip, dán này dán 2GB thôi nha, 4 chip trên main, hẳn trên main luôn. Cái này thì nó hư thì bỏ tay. Thường những cái con RAM dán này, chip dán này cực kỳ bền, khá bền, kỹ lắm, toàn là đóng bằng máy hết nên khó mà xảy ra trường hợp hư. Thường đa số các bạn thấy rồi, cái RAM laptop bao giờ hư đâu, nó thường hư là hư cứng, màn hình, bàn phím là hư nhiều nhất, ổ cứng thứ hai, màn hình thứ ba, ổ đĩa thì chả ai xài hết, thường ít ai xài lắm. Ổ đĩa DVD á, còn wifi thì hiếm khi hư. Nên các bạn mua máy thì cứ mua máy cũ á, là kiểm tra cái ổ đĩa cứng, rồi một cái màn hình, rồi hai thiết bị này các bạn hãy lấy lại được. Nếu mainboard còn xài được thì mua cả mainboard luôn. Thường máy là không lên thì trừ mainboard ra, kiểm tra ổ cứng, kiểm tra màn hình. RAM thì không kiểm tra cũng được, thường nó hiếm khi hư. Ổ đĩa DVD á thì cũng ít khi hư lắm, không sử dụng thôi, không sử dụng nhiều, mình không sử dụng nhiều nữa thôi. Pin thì bỏ đi, mình tháo ra mình bán sale pin, hoặc mình làm pin sạc cho cái đèn đội đầu, đèn chiếu sáng cũng được, khá độc đáo ha, pin nó cũng khá bền. Rồi tới đây mình sẽ tách cái vỏ ra, tách trong cái này đó, đẩy ra. Kiểm tra xem còn con ốc này hay không, còn thì dặn hết ra. Rồi bây giờ mình sẽ tháo một phím này nè. Này khi các bạn làm cứ từ từ làm, không cần gấp lắm. Phím này hơi khó tháo, mình cứ làm từ từ.
sau này dòng Access nó ra khá mỏng, mỏng giống như mắt bốt do bò. Còn những dòng đời trước nó cũng dày, đeo cũng vậy, HP cũng vậy, dày lắm. Sau này HP thì cũng mỏng nhưng mà tương đối cứng cáp hơn so với dòng Access. Acer thì nó cũng ăn theo, nó cũng khá mỏng, nhưng mà nó chất liệu nhựa nó kém, không bằng cái dòng Access nhiều. Access nó cấu tạo và thiết kế á, hơi rườm rà xíu, mỗi lần mở ra phải mở toàn bộ, nếu mà thay màn hình thì rất là cực rồi phức tạp. Anh nghe nè. 450, 453 hả? Chấm lại em kiểm tra từ em ơi, hạ mật xuống, tắt máy đi, nhấn 005, tắt máy đi, nhấn 05, nhấn giữ 05, bấm 200 cho nó chạy xuống khoảng chừng 188 rồi. Hết mật thì có thay mật chưa, đâu liên quan gì đâu. 108 hoặc một hoặc là 200 cũng được. Cho nó giảm xuống, khi nào in ra cái nền trắng thì được. Không thì cứ vệ sinh sạch trong ngay chỗ rơm á, vệ sinh cao áp, vệ sinh sạch chỗ rơm, sau vệ sinh một cái cây cao áp á, cao áp của cái rơm luôn á, vệ sinh sạch cái đó đi để nó bị nhè chữ, rồi xong rồi gắn lại. Nhờ test đi, hạ giảm mật xuống đi. Nó cũng dễ mà. Rồi thôi ha. Đó, cái này là cái quạt nè, cái vị trí cáp của màn hình nè. Mình tháo ra rồi ha. Tìm do mà nghe điện thoại nên đây là mình quay rồi, mình chỉ lồng lại tiếng lại thôi. Vì cái chỗ mình nó ồn lắm, ồn cực kỳ luôn, ngoài gần đường, xe chạy bút càng tin tối ngày. Sau đó dặn hết ốc ra, mình sẽ lấy cái men ra, đây cũng không có gì. Men hư thì thay, nhưng mà những dòng máy đời này thì men hư thì bỏ đi cho rồi. Giá nó, cái men nó khoảng 1,2 triệu, 1 triệu đến 1,5 triệu rồi, không rẻ. Mà trục trặc nhiều quá thì thôi thay cái máy mới, thấy không? Ví dụ nhẹ như là bản lề hay là ổ cứng thì mình thay được. Màn hình này thay gần cả 1 triệu rồi. CPU thì nó khó thì hư, quạt thì cũng không có hư đâu, người ta thiết kế cấu tạo nó chuẩn hết rồi nên đừng có sợ. Này là coi 3 dòng 4 số thôi. 4 số. Cái máy của mình nó tự động lấy nét, nó lâu nó bị nhẹ, mình chuyển động cái nó nhẹ cái. Mình để chế độ AF nên nó hơi nhẹ. Rồi đây là cái bàn phím mới. Phím mới mình sẽ thay vô cái máy này. Rồi xong đó mình sẽ ráp lại ha. Nếu sau này bạn có mua những cái dòng máy á, thì bạn mua cái máy đeo Latitude, những dòng đeo mà của nhập hàng nội địa từ một số nước về á, Latitude 6420 hoặc là 5430 hoặc là 6550
Có 6520 gì đó, 6530, hoặc là HB, dòng HB 8440, hoặc là HB dòng HB 86 mấy đó, 8760 gì đó, thấy không? Mã rất là nhiều. Thì những dòng máy đó nó khá bền, chung là bền lắm. Mua dòng máy đó xài sướng hơn. Tầm giá i5 thì nó khoảng giá mình bán khoảng từ 4,7 triệu ha đến 5 triệu, tùy máy đẹp xấu. Xấu nữa thì 4,5 triệu. 3 thì khoảng 3,5 triệu. Rồi tùy theo đẹp xấu. Đẹp thì khoảng 3,8 triệu đến 4 triệu. Đó. Nếu anh chị nào liên hệ thì cứ liên hệ với Trần Quang, số điện thoại 0978 7979 7978 2678 ở đầu và cuối ha, 2679 ở giữa đó, nhớ như đó, cứ liên hệ đi. Còn không thì comment ở dưới mình sẽ liên hệ với các bạn. Địa chỉ mail thì nó là tquang@vtlh@gmail.com hoặc là tquang@vtlh2016@gmail.com, hoặc bạn comment ở dưới rồi mà mình sẽ liên hệ các bạn nha. Nhớ là gọi số 0978 79 79 78 để được tư vấn ha, khi mua máy cũ hay mới cũng được. Thì giá máy bán mình bán giá tại Phong Vũ ha, nhớ là giá tại Phong Vũ. Còn giá mà máy cũ á, thì tại công ty của mình. Giá máy cũ thì giá rất là hợp lý. Ví dụ là đeo 6420 á, thì giá bán nó là khoảng 4,5 triệu đến 5 triệu. Thì máy đạp xấu. Rồi nếu mà HP Robot Core i5 dòng thế hệ đầu tiên á, RAM 4GB cứng 160 thì nó khoảng 4 triệu 2, 4,3 triệu ha. Còn đeo một Latitude 6430 á, Latitude 6430 thế hệ thứ 3, RAM 4GB cứng 320 thì khoảng 5,6 triệu đến 6 triệu thì máy đẹp xấu. Còn mà đeo Latitude 5530 dòng thế hệ thứ 3 nó khoảng 5,5 triệu, 5,2 triệu đến 5,5 triệu. Còn dòng 6430 Core i5 dòng thế hệ thứ 3 nó khoảng 5 triệu đến 5,5 triệu nha. Còn Core i7 mà 6 đeo Latitude Core i7 6530 coi sử dụng con i7 2006 á, thế hệ thứ 2 4GB RAM 2,5 thì khoảng 6 triệu đến 6,2 triệu. Rồi những dòng này nó không có bị hư bậy hết, máy chạy rất ngon, ổn định. Rồi khi bạn ráp hết rồi gắn lại thôi, tháo ra được thì gắn lại được, nhớ từ từ gắn thôi. Thiếu thì thiếu ốc á, thì coi mình gắn bị sai chỗ nào, hoặc là dư ốc thường bắt đầu tháo ra gắn vào dư rồi thì đừng có thiếu. Dòng máy đeo thì nên mua cái đeo 6420 Core i7 thì tầm khoảng 6 triệu đến 6,2 triệu. Còn 6430 thế hệ thứ 3 tức là sử dụng con CPU là 3320M, RAM 4GB cứng 320, Core i5 thì nó khoảng 5,5 triệu đến 6 triệu. Hoặc là 5430 Core i5 thế hệ thứ 4 dòng 4003M thì nó khoảng 6,6 triệu đến 7 triệu. Đó, thì những dòng máy nó có thể liên hệ.
Còn HB thì nó cũng nhiều. HB thì sẽ mình dòng mà giá từ 4 đến 5 triệu á, thì dòng HB là Robux 6450B i5, dòng thế hệ thứ nhất là 5630 của 560 M 4GB cứng 160 thì giá nó khoảng 4 triệu đến 4 triệu rưỡi. Còn 860 á, i5 dòng 24 số thế hệ thứ hai 4 số, RAM 4GB cứng 2,5 có card rồi luôn thì nó giá 4 triệu rưỡi đến 5 triệu. Còn muốn dòng đẹp đẹp, mẫu mã tương đối đẹp, dòng Robux 5660B Core i5 đó là 2540M, RAM 4GB cứng 2,5 thì nó khoảng 4 triệu 7 đến 5 triệu. Đó là Core i5. Hoặc là 4530S Core i5 2430M 4GB 2,5, card màn hình rời 6470M thì giá 5 triệu rưỡi. Còn muốn mà máy mà khá đẹp nữa thì dòng Elitebook ha, nó cũng đẹp. Rồi các bạn liên hệ thì cái liên hệ rồi số điện thoại dưới hoặc là comment phía dưới video này, hoặc là đăng ký để theo dõi video tiếp theo để mình cố gắng trả lời và tư vấn cho các bạn chưa biết hoặc là biết. Hoặc là các bạn có thể liên hệ để hướng dẫn sửa chữa ha, hướng dẫn sửa chữa. Nếu ở gần mà khu vực Dầu Tiếng cũng được thì càng tốt, mình sẽ liên hệ các bạn. Hoặc các bạn đăng ký phía dưới để theo dõi những video tiếp theo. Thôi xin chào và hẹn gặp lại những video tiếp theo. Sophie á.